Mến chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc túi lưới có họa tiết là những cái vòng tròn giống như đồng tiền vậy đó các bạn. Chiếc túi này có chiều ngang là khoảng 30 cm đó các bạn, và chiều cao là tầm 25 cm. Chiếc túi móc cũng khá đơn giản và chỉ sử dụng một màu sợi dệt thôi các bạn. Để móc chiếc túi này thì các bạn cần chuẩn bị 3 cuộn sợi dệt nha các bạn. Mình sử dụng khoảng 2,5 cuộn. Rồi các bạn cũng chuẩn bị quẹt ga nè, kim móc 3.0 và kim móc 3.5 để mình đi cái phần quai túi á. Kéo và một miếng canvas thì các bạn chuẩn bị để làm phần đáy túi á. Canvas này có chiều dài là khoảng 27 cm đó các bạn, và chiều rộng là khoảng 9 cm, tại vì các bạn còn cắt nữa, vẽ lên rồi cắt những cái góc này cho nó tròn lại. Tiến hành thao tác nha các bạn. Trước tiên các bạn sẽ tạo vòng tròn ma thuật, sau đó các bạn gầy lên 32 bính. 1 2 3 4 5. Được 32 bính rồi, bây giờ các bạn lên 3 bính nữa. 1 2 3. Sau đó các bạn quấn chỉ, đâm kim vào bính số 32 nè. Các bạn sẽ đi thêm 2 mũi kép đơn chung chân vào đây nữa là thành 3 mũi kép đơn ha. 3 bính đó các bạn tính là 1 mũi kép đơn nè. Các bạn lên 1 2 3 bính là 1 mũi kép đơn, 2 mũi kép đơn, 3 mũi kép đơn. Thì ở hai đầu như thế này nè, các bạn đi là 6 mũi kép đơn chung chân. Rồi bây giờ chúng ta đi trước 3 mũi, sau đó các bạn đi một vòng, đến cuối vòng các bạn đi thêm 3 mũi nữa vào đây ha. Bây giờ đi một hàng 30 mũi kép đơn các bạn. Cái này là mình đang đi cái phần đáy túi đó các bạn. Đến cuối hàng thì các bạn đi thêm 3 mũi nữa để đủ 6 mũi ở phần đầu nha các bạn. Ở hai đầu này, mỗi một đầu là 6 mũi. Bây giờ các bạn kết vòng nè. Các bạn sẽ đếm là 1 2 3 đến bính thứ 3 mà các bạn lên 3 bính đó. Các bạn đâm kim qua, nhưng nhớ là các bạn đâm kim qua 2 sợi luôn nha. Rồi, các bạn sẽ trượt qua. Sau đó lên 3 bính, mình sẽ đi vòng 2. Thì trước khi đi vòng 2 thì các bạn nhớ dùng kim đánh dấu để đánh dấu vào cho nó dễ nhớ ở cái phần mình tăng á. Đây, 6 mũi ở đầu này nè các bạn. 1 nè, 2 3 4 5 6. Rồi, ở đầu này nè. 1 2 3. Còn phần này các bạn đi rồi chúng ta đánh dấu sau ha. Phần bên đây nè. Bây giờ lên vòng 2 các bạn sẽ đi mũi V, thì chúng ta lên 3 bính này là 1 mũi rồi. Bạn đi 1 mũi nữa 2 là xem như chúng ta đi 1 mũi V. Tiếp tục các bạn đi 2 mũi kép đơn chung chân. Rồi lúc này chúng ta đánh dấu luôn. Các bạn sẽ đi tiếp 30 mũi đơn một hàng đến đây. Đầu này các bạn cũng đi mũi V, là hiện tại là 6 mũi thì các bạn đi mũi V nó sẽ thành 12 mũi ha. Sau đó chúng ta đi một hàng 30 mũi đơn đến đây. Các bạn cũng sẽ đi mũi V 3 mũi, 1 2 3 là 6 mũi, sau đó chúng ta sẽ gặp nhau ở cuối vòng 2. Rồi đến cuối vòng 2 thì các bạn kết vòng bằng một mũi trượt. Các bạn sẽ đâm kim qua cái bính thứ 3 mà các bạn lên 3 bính đó. Nè, 1 2 3. Các bạn sẽ đâm kim qua 2 sợi ở trên và 1 sợi ở dưới ha. Rồi trượt qua. Tiếp tục các bạn lên 3 bính. Mình đi vòng 3, ở vòng 3 thì các bạn sẽ đi là 1x 1v. Ở đây là 1x rồi. Mình lên 3 bính là xem như 1x ha. Bây giờ các bạn sẽ đi là 1v.
là 2 mũi kép đơn chung chân. Rồi tiếp tục 1x trở lại. Rồi 1V. Rồi 1x. Rồi ngay cái vị trí kim đánh dấu là các bạn đi mũi V. Sau đó các bạn đánh dấu trở lại. Rồi mình sẽ đi một hàng 30 mũi đơn. Đến phần đầu này các bạn cũng sẽ tăng 1x 1V 1x 1V ha. Đến cuối vòng 3 thì mình kết vòng bằng một mũi trượt. Bây giờ các bạn lên vòng 4. Vòng 4 thì các bạn lên 3 bính trước đi. Chúng ta sẽ đi là 2x 1V. Mình lên 3 bính là các bạn đã tính là một mũi kép đơn rồi ha. Bây giờ các bạn đi một mũi nữa là 2. Rồi tới mình đi mũi V nè. Rồi các bạn lặp lại ở hai cái phần đầu là 2x 1V ha. Còn ở khoảng giữa này mình đi hai bên là 30 mũi kép đơn. Rồi sau khi các bạn thao tác xong cái vòng 4 thì các bạn có tổng cộng 108 mũi xung quanh cái chân đế này. Rồi mình thao tác nha các bạn. Rồi xong vòng 4 thì các bạn kết vòng và mình cắt chỉ ha. Các bạn cũng thao tác thêm một mảnh giống y như vậy nữa. Rồi sau khi các bạn thao tác xong hai mảnh, bây giờ các bạn sẽ cắt cái mảnh canvas. Các bạn để lên như thế này nè. Và mình dùng bút lông mình vẽ. Mình vẽ theo cái phần đáy túi nè. Xong rồi các bạn sẽ cắt. Các bạn nhớ cắt ở cái đường viền bên trong á. Sau khi cắt canvas xong thì các bạn sẽ định vị vào giữa hai mảnh của đáy túi như thế này. Và bây giờ mình sẽ khâu lại nha các bạn. Sau khi các bạn trượt xong rồi mình lên một bính ha. Các bạn đâm kim xuống ngay cái phần mà mình vừa trượt qua đó. Rồi các bạn cũng sẽ đâm kim xuống cái phần cái mũi ngay cái vị trí mà các bạn lên 3 bính đó. Rồi các bạn sẽ đi. Chúng ta đi vòng quanh hết cái phần đáy túi này là tổng cộng là 108 mũi nha các bạn. Ở trên và dưới thì số mũi nó bằng nhau nên chúng ta cứ thong thả đi đến cuối hàng thì nó sẽ khớp nhau. Các bạn để cái mảnh canvas nó lọt vào bên trong luôn. Đây. Rồi các bạn thao tác đến cuối hàng luôn ha. Các bạn nhớ đếm cho đủ 108 mũi nha. Rồi sau khi các bạn làm xong cái phần đáy túi thì mình qua cái phần thân túi. Ở phần thân túi thì bắt đầu các bạn làm như thế này. Mình tạo vòng tròn ma thuật nè. Rồi các bạn lên 3 bính. Mình đi thêm 2 mũi kép đơn nữa vào cái vòng tròn ma thuật này. Các bạn đi 1 mũi nè. 2 mũi nè. Rồi. Mình lên 3 bính là mình tính 1 mũi kép đơn. Đồng thời mình đi 2 mũi nữa là 3. Rồi các bạn lên 1 bính. Chúng ta tiếp tục đi 3 mũi kép đơn vào cái vòng tròn này nữa. Rồi, bây giờ các bạn gỡ kim ra, bắt đầu mình kết vào cái phần đáy túi này các bạn. Ở mặt này là mặt trái, còn mặt này mặt phải là mặt phải. Khi các bạn đi một hàng mũi đơn xung quanh nè, thì bây giờ các bạn đâm kim xuống bất kỳ ha. Ở chân mũi nào cũng được, các bạn sẽ kéo cái sợi chỉ lên. Đây. Sau đó các bạn lên một bính, tiếp tục. Các bạn đi 3 mũi kép đơn liên tục thì mình gọi là một cụm nha các bạn.
một cụm, hai cụm, các bạn đi tổng cộng 5 cụm như vậy thì chúng ta sẽ kết vòng thành cái vòng tròn. Rồi bây giờ các bạn đi một mũi rồi, 2 nè, 3, đó là một cụm nữa. 3 mũi kép đơn liên tục thì mình tạm gọi là một cụm nha các bạn. Sau đó các bạn lên một bính, tiếp tục các bạn sẽ đi 3 mũi kép đơn nữa. Rồi các bạn lên một bính nữa, các bạn sẽ đi. Rồi khi các bạn đi đủ 5 cụm nè, 5 cụm tức là 3 mũi kép đơn đi liên tục, mình tạm gọi là một cụm và cách nhau bởi một bính. Ở đây nè các bạn, 1 nè, 2 nè, 3 nè, 4 và 5. Rồi lúc này các bạn trước khi kết vòng thì các bạn sẽ nắm cái đầu sợi chỉ cái vòng tròn ma thuật á, các bạn rút. Rồi các bạn cũng lên một bính rồi sau đó chúng ta mới kết vòng nè. Các bạn nhìn khi chúng ta lên 3 bính, các bạn đếm là 1, 2, 3 thì mình kết vòng ở vị trí mũi bính thứ 3 đó. Các bạn nhớ đâm kim qua 2 sợi luôn. Rồi các bạn trượt qua ha, mình cắt chỉ luôn và giấu sợi chỉ. Các bạn sẽ lật phía sau và mình buộc lại, sau đó các bạn cắt gọn và đốt để cho cái sản phẩm của mình nó không có bị tưa ra hư ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ đi vòng tròn thứ 2. Các bạn cũng tạo vòng tròn ma thuật nè, lên 3 bính. Rồi đi thêm 2 mũi kép đơn nữa là để thành một cụm đầu tiên. Tiếp tục các bạn lên một bính, đi cụm thứ 2 là 3 mũi kép đơn liên tục. Sau đó gỡ kim ra. Bắt đầu cái vòng tròn thứ 2 này thì các bạn sẽ kết vào cái vòng tròn thứ nhất mà các bạn bỏ một cụm đầu tiên, tức là bỏ 3 mũi kép đơn nè, 1, 2, 3 nè, đến cái khoảng trống mà các bạn lên một bính nè, các bạn sẽ kéo cái sợi chỉ lên. Rồi mình lên một bính, sau đó các bạn lại đi thêm một cụm nữa vào cái vòng tròn này. Là các bạn thấy ở vòng tròn tiếp theo lại mình đã được 3 cụm ha. Các bạn gỡ kim ra. Đây, các bạn sẽ đếm là 1, 2, 3, 4, 5, 6. Đến chân mũi thứ 6 các bạn đâm kim xuống, kéo chỉ qua, lên một bính. Rồi các bạn tiếp tục đi 2 cụm nữa. Cụm thứ 4 rồi, các bạn lên một bính nè, tiếp tục đi một cụm nữa. Rồi lên một bính các bạn sẽ kết vòng. Trước khi kết vòng thì các bạn nắm cái đầu sợi chỉ, các bạn rút thật mạnh. Và kết vòng, các bạn cũng đếm nè, 1, 2, 3 ở bính thứ 3 đó, đâm kim qua, kéo chỉ lên trượt qua luôn. Rồi mình cắt chỉ. Các bạn giấu sợi chỉ luôn. Và các bạn buộc lại, sau đó cắt gọn và đốt cho nó sát vào. Rồi các bạn đã được 2 cái vòng tròn rồi, tiếp tục các bạn đi tiếp. Chúng ta cũng làm y như vậy, các bạn tạo vòng tròn ma thuật, sau đó đi 2 cụm nè, mỗi một cụm 3 mũi kép đơn liên tục. Một cụm rồi, đến cụm thứ 2.
gỡ kim ra. Các bạn cũng đâm kim vào cái khoảng trống này, là các bạn từ cái phần mình kết vào chân đế ha, các bạn bỏ 3 mũi, 1 2 3, có nghĩa là mình bỏ một cụm, các bạn đâm kim qua kéo chỉ lên, tiếp tục các bạn lên một bính, mình đi cụm thứ 3 nè, rồi gỡ kim ra. Các bạn cũng đếm nè, 1 2 3 4 5 6, các bạn đâm kim xuống kéo chỉ lên một bính, rồi các bạn lại đi thêm 2 cụm nữa là 6 mũi kép đơn nữa, mỗi một cụm sẽ cách nhau là một bính nè. Đó. Rồi đến cụm cuối cùng các bạn lên một bính. Trước khi các bạn kết vòng thì các bạn nhớ rút cái sợi chỉ này. Rồi mình đâm kim vào bính thứ 3 nè, trượt qua và cắt chỉ, các bạn giấu sợi chỉ luôn. Rồi bây giờ tương tự như vậy thì các bạn sẽ đi còn 15 cái vòng tròn như thế này, thì nó sẽ tròn vòng cái phần đáy túi nha các bạn. Lý do tại sao chúng ta đi 108 mũi là các bạn cứ đếm mỗi khoảng cách như thế này là 6, thì các bạn đi hết cái vòng này là 18 cái vòng tròn như thế này, là các bạn tính đủ 108 mũi để chia ra thành 18 cái vòng tròn như thế này nè. Rồi mình thao tác nha các bạn, thao tác đến cuối vòng, các bạn đi nhớ đủ 18 cái vòng tròn như thế này nè. Rồi khi các bạn đi đến cái hoa cuối cùng nè, các bạn vừa kết vào cái chân đế rồi thì mình đi một cụm nữa, sau đó các bạn sẽ kết vào cái bông hoa đầu tiên. Cái vòng tròn đầu tiên đó các bạn, mình gọi là bông hoa cũng được. Tại vì khi các bạn đi lên nữa thì chúng ta sẽ tạo hình cái bông hoa. Rồi, các bạn sẽ đâm kim qua cái phần cụm bên đây nè. Từ chân đế các bạn đếm 3 mũi kép đơn, tức là một cụm đó. Bạn đâm kim qua, kéo lên. Rồi lên một bính. Các bạn sẽ đi thêm một cụm nữa. Tức là 3 mũi kép đơn nữa. 1 2 3. 1 cụm này, 2 cụm, 3 cụm, 4 5. Rồi, các bạn lên một bính. Trước khi kết vòng thì các bạn sẽ rút cái sợi chỉ này. Rồi sau khi các bạn đi một hàng 18 cái vòng tròn như thế này, bây giờ chúng ta đi tiếp các bạn, tạo hình bông hoa. Bây giờ các bạn cũng đi tạo vòng tròn 3 thực nè. Lên 3 bính, đi một cụm tức là 3 mũi kép đơn. Đó, rồi gỡ kim ra, bắt đầu. Các bạn bắt đầu từ đâu cũng được hết. Bây giờ chúng ta bắt đầu từ đây đi. Cái phần tiếp giáp giữa hai cái vòng tròn này nè, các bạn bỏ 1 2 3 nè. 1 2 3 là ngay đây mới đúng nè các bạn, ngay đây nè. Đó. Các bạn sẽ kéo chỉ qua. Rồi lên một bính. Các bạn lại đi 3 cụm. Mỗi một cụm là 3 mũi kép đơn liên tục. 1 2 3. Rồi, các bạn lên một bính. Tiếp tục. 1 2 3. Lên một bính là các bạn được 3 cụm ha. Bây giờ các bạn đi tròn vòng luôn, các bạn sẽ đi 5 cụm. 1 2 3 4. Rồi.
Rồi trước khi kết vòng thì các bạn cũng rút thật mạnh nè. Và các bạn đâm kim vào bính thứ ba nè, đâm kim có 2 sợi luôn. Trượt lên, cắt chỉ. Rồi, các bạn lại tiếp tục. Các bạn tạo vòng tròn mã thuật nữa, sau đó mình lên 3 bính. Các bạn đi một cụm. Gỡ kim ra. Đây. Các bạn bắt đầu từ đây nè. Mình đếm ha, 1 cụm, 2 cụm, 3 cụm rồi. Các bạn đâm kim qua. Tính theo thứ tự từ bắt đầu cái phần tiếp giáp nè, các bạn bỏ 1 cụm nè, 2 cụm. Cụm thứ 3. Các bạn kéo chỉ qua, lên một bính. Rồi các bạn đi đủ 5 cụm, mình thành một vòng tròn như thế này. Và các bạn đi 1, 2, 3, 4. Các bạn đi thêm 4 cái vòng tròn như thế này nữa. Các bạn đi 3 đi, đến vòng tròn thứ tư nữa thì chúng ta gặp nhau để mình hướng dẫn các bạn kết vào cái phần vòng tròn ở dưới chân đế nè. Rồi sau khi các bạn đi, mình đếm luôn 2 cái hoa ở dưới này nè các bạn, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 đến cái hoa thứ 8 thì mình sẽ kết vào. Mà trước khi kết thì mình nói sơ phần này để các bạn làm nó không bị nhầm ha. Ví dụ như các bạn lên cái bông hoa này đi, cái vòng tròn này đi, thì sau khi đi xong rồi các bạn đi một cái hoa mới thì các bạn nhớ đếm bắt đầu từ đây nè, các bạn bỏ 3 cụm nha, 1, 2, 3 rồi các bạn kết vào đây. Ở đây các bạn cũng vậy, đếm 3 cụm mình mới kết vào, đếm 3 cụm kết vào, có như vậy thì các bạn mới thành cái vòng tròn được như thế này nè. Đó. Và bây giờ đến cái hoa cuối cùng nè, cái vòng tròn cuối cùng nè thì các bạn sẽ đi 1 cụm, 2 cụm, 3 cụm, 4 cụm. Sau khi được 4 cụm rồi thì các bạn sẽ gỡ kim ra, mình kết vào cái vòng tròn ở dưới này các bạn. Cái vòng tròn này nhưng mà các bạn kết vào đây nè, các bạn sẽ bỏ, hay mình tính từ đây đi. Các bạn bỏ một cụm lên đến đây nè, các bạn kết vào đây nè. Đây. Các bạn kéo chỉ qua để mình chừa một cụm ngay giữa này nè, các bạn sẽ đi vào cái phần bên trong nữa ha. Bây giờ các bạn kéo qua lên một bính và mình đi một cụm nữa, một cụm 3 mũi kép đơn nữa, 1, 2, 3 rồi lên một bính. Các bạn sẽ kết vòng. Trước khi kết vòng thì các bạn sẽ rút cái sợi chỉ này. Rồi các bạn cắt chỉ luôn. Rồi lúc này các bạn sẽ được cái vòng tròn đầu tiên. Bây giờ các bạn sẽ đi cái phần nhị và những cái đường để nối 8 vòng tròn này lại với nhau. Rồi trước tiên thì các bạn sẽ tạo vòng tròn ma thuật nè. Các bạn sẽ đi 8 mũi đơn vào cái vòng tròn này. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8. Rồi các bạn nắm cái đầu sợi chỉ, rút mạnh, kết vòng. Rồi các bạn sẽ để vào như thế này nè. Để như thế này đi cho nó dễ. Đó. Các bạn sẽ đi từng đường vào đây. Trước tiên thì các bạn khi kết vòng thì các bạn lên 5 bính. 1, 2, 3, 4, 5. Rồi các bạn gỡ kim ra ha. Mình sẽ đâm kim vào cái khoảng này. Các bạn nhìn tất cả ở bên trong này là có một cái đỉnh đó, là mình lên một bính là nơi tiếp giáp của hai cụm á. Các bạn nhìn nè, là mình sẽ kết vào đây. Đó, bây giờ mình kết vào đâu trước cũng được trong 8 cái vòng tròn này. Trước tiên thì các bạn sẽ kết vào đây nè. Này các bạn thấy nè, một cụm 3 mũi kép đơn liên tục, sau đó mình lên một bính nè, là cái này mình sẽ kéo lên. Đây. Sau đó các bạn lên một bính và các bạn đi ngược lại nè, 1 2 3 4 5 mũi trượt nha. Các bạn đi nè, mũi trượt thứ nhất nè. Mũi trượt thứ hai. Mũi trượt thứ ba. Mũi trượt thứ tư. Và các bạn sẽ trượt vào cái chân mũi bên trong mà các bạn đi vòng tròn 8 bính đó. 8 mũi kép đơn đó. Không nói nhầm, 8 mũi đơn. Rồi các bạn trượt vào đây. Rồi bây giờ các bạn tiếp tục lên 5 bính. 1, 2, 3, 4, 5. Gỡ kim ra. Các bạn lại đâm kim vào cái vòng tròn tiếp theo kế bên. Các bạn thấy nè, chúng ta sẽ chia thành hai cụm. Thì ở đây nó có cái khoảng ở giữa nè. Kéo lên. Rồi lên một bính. Các bạn sẽ trượt lại 5 mũi ha. 1, 2, 3, 4 mũi là cái phần mà các bạn 4 mũi là cái phần mà các bạn đi lên 5 bính đó, là một bính mình đã kéo vào đây rồi, thì các bạn trượt ngược lại 4 mũi và một mũi mình kết vào cái vòng tròn. Mình tạm gọi cái này giống như phần nhụy hoa vậy các bạn. Mình đi 8 mũi đơn nè, các bạn trượt vào đây. Đó, rồi mình lại lên 5 bính nữa. Gỡ kim ra, đâm kim vào cái vòng tròn tiếp theo. Kéo lên. Lên một bính và trượt 1, 2, 3, 4 và một mũi vào cái phần vòng tròn bên trong nhỏ nè. Các bạn có thể hình dung đây. Rồi tương tự như vậy thì các bạn đi hết vòng này, các bạn có 8 sợi để mà nối giữa cái vòng tròn nhỏ bên trong và cái vòng tròn lớn bên ngoài ha. Bây giờ mình đã đi 3 rồi, các bạn đi thêm 5 nữa. Rồi khi các bạn đi được một cái bông hoa như thế này, nhưng mình xin lỗi các bạn, mình đã quên chỉ các bạn là khi cái vòng tròn đầu tiên nè, các bạn kết vào đây và đi một cụm các bạn kết vào đây nữa, mà mình quên chỉ các bạn để kết vào. Nếu mà quên rồi thì các bạn lấy chỉ buộc lại, giống mình cũng được. Đây. Bên đây cũng y vậy các bạn. Rồi, bây giờ tới cái bông hoa tiếp theo thì mình hướng dẫn để các bạn làm cho nó đủ ha. Rồi trước tiên thì các bạn tạo vòng tròn ma thuật, mình đi một cụm như thế này. Gỡ kim ra. Các bạn bỏ cái vòng tròn mình kết rồi ha, qua cái vòng tròn mới nè. Thì ở vòng tròn mới thì các bạn sẽ hình dung ra cái cụm, cái phần này nè, các bạn chừa để mình đi một cái sợi giống như vậy nè. Bắt đầu mình kết vào cụm này. Đây. Các bạn chừa một cái đỉnh này để mình làm cái vòng tròn bên trong nè. Đây, các bạn sẽ kéo lên. Lên một bính. Đi một cụm 3 mũi kép đơn. 1, 2, 3, gỡ kim ra. Rồi, cái khúc này hồi nãy mình quên nè, bây giờ các bạn nhớ là chúng ta kết vào đây nè. Đó. Cái khúc này hồi nãy mình lấy chỉ mình buộc lại đó các bạn. Bây giờ các bạn lên một bính, tiếp tục
các bạn sẽ đi 1-2 cụm rồi thêm 3 cụm nữa. 1 cụm là 3 mũi kép đơn rồi, 3 cụm rồi thêm 2 cụm nữa. 4, lên một bính. Rồi trước khi kết vòng thì các bạn rút. Rồi, bây giờ các bạn sẽ đi một vòng tròn mới. Mình đi một cụm đầu tiên là 3 mũi kép đơn. Gỡ kim ra. Các bạn nhớ đếm là 1 cụm nè, 2 cụm nè, 1. Rồi các bạn kết vào đây. Còn một cái đỉnh này nè thì các bạn chưa để mình đi vào bên trong cái phần vòng tròn này, các bạn hình dung nè. Mình đi cái vòng tròn là những cái sợi này nè. Cái phần đỉnh này để làm một cái sợi đi vào bên trong nè. Bây giờ mình kết vào đây. Đó, các bạn sau khi rồi bây giờ đến cái bông hoa thứ hai nè các bạn. Bông hoa đầu tiên mình đã hoàn thành thì bông hoa thứ hai các bạn đi 4 cái vòng tròn nhỏ nữa thôi. Đây, một cái vòng tròn đầu tiên các bạn kết vào đây nè, kết vào 2 cái vòng tròn ở bên dưới. Đi thêm 2 vòng nữa và một cái vòng thứ tư nè, các bạn đi 4 cụm thôi, 1 2 3 4, gỡ kim ra nè. Các bạn lại kết qua cái vòng tròn mình đã đi xong rồi nè. Các bạn kết thì các bạn chừa lại một cái đỉnh này nè. Để mình đi cái vòng tròn nhỏ bên trong như thế này nè. Mình nối cái sợi này dài ra nè, kết vào đây. Bây giờ các bạn sẽ kết vào cái vòng tròn này vào đây. Đó. Rồi sau đó các bạn lên một bính, mình đi một cụm nữa. 1 2 3, lên một bính các bạn kết vòng. Trước khi kết vòng thì mình rút cái sợi chỉ này. Rồi các bạn kết vòng nè. Rồi các bạn hình dung cái vòng tròn tiếp theo của mình nè. Rồi bây giờ các bạn đi 8 mũi đơn vào vòng tròn và mình đi y như vậy nè. Đi y như cái vòng bên đây. Các bạn cũng kết vào 1 2 3 4 5 6 7 8. Rồi các bạn đã đi được 2 bông hoa rồi. Đó, bây giờ chúng ta sẽ đi cái bông hoa tiếp theo. Các bạn sẽ tạo vòng tròn ma thuật lên 3 bính và mình đi một cụm. Gỡ kim ra. Các bạn sẽ đi cái vòng tròn tiếp theo nè. Thì các bạn chừa một cái đỉnh ở đây để mình đi vào cái phần trong này nè các bạn. Còn mình sẽ đâm kim xuống cái đỉnh này, kéo chỉ lên. Rồi, các bạn sẽ đi một cụm nữa. Gỡ kim ra. Rồi, các bạn sẽ đâm kim qua cái vòng tròn tiếp theo nữa. Kết vào. Lên một bính. Rồi chúng ta đi 4 cụm nữa. Ý 3 cụm nữa chứ các bạn. Cái vòng tròn này 5 cụm.
Rồi khi các bạn đi cái vòng tròn cho cái bông hoa tiếp theo ha, thì chúng ta cứ mỗi một cái vòng tròn như thế này là mỗi cái vòng tròn lớn là 8 cái vòng tròn nhỏ. Nhưng mà cái vòng tròn đầu tiên thì các bạn đi 6 vòng tròn nhỏ ở trên, nhưng các vòng tròn tiếp theo thì cơ bản các bạn đã có 4 vòng ở dưới rồi, 1 2 3 4 nè, các bạn đi 4 vòng nữa. Bây giờ mình đi 1 nè, 2 3 4, các bạn đi 4 vòng, sau đó mình đi cái phần ở giữa nè. Rồi tương tự như vậy thì các bạn đi hết một cái vòng như thế này thì chúng ta gặp nhau, chúng ta sẽ đi phần mới nữa ha. Khi các bạn đi tròn vòng hết là các bạn được 9 hoa, nhưng mà bây giờ chúng ta đã đi được 8 bông hoa rồi nè. 1 nè, 2 nè, 3 nè, 4 nè, 5, 6, 7, 8 và cái hoa cuối cùng này thì các bạn chỉ đi 2 cái vòng tròn nhỏ thôi là các bạn đã hoàn thành. Tại vì cái hoa đầu tiên và cái hoa cuối cùng các bạn đã có hai bên là 2 cái vòng tròn nhỏ rồi, và ở phần đáy túi 2 vòng nữa là 6. Bây giờ các bạn đi 2 vòng tròn nhỏ và các bạn sẽ đi cái phần ngay giữa này nữa là mình đã hoàn thành một cái bông hoa nữa. Tròn cái túi này chúng ta đi hết vòng thì các bạn có 9 cái bông hoa, là mình đi 18 cái vòng tròn nhỏ ở giáp với cái phần đáy túi đó. Thành ra là các bạn sẽ đi cuối cùng ở trên này chúng ta sẽ có 9 cái bông hoa tròn lớn như thế này nè. Rồi bây giờ các bạn sẽ đi một cái vòng tròn nhỏ nè, mình ráp vào đây nè, mình chừa phần này là một cái đỉnh để mình đi cái vòng tròn bên trong như thế này. Các bạn đi một cụm đi, chúng ta sẽ kết vào đây, lên 3 bính nè, 1 2 3, thêm 2 mũi kép đơn nữa. Rồi các bạn gỡ kim ra, đâm kim vào cái khoảng trống này, khoảng trống này các bạn chừa để chúng ta đi cái vòng tròn những cái nhánh bên trong như thế này. Rồi lên một bính. Rồi các bạn sẽ đi thêm 4 cụm còn lại ha. Rồi xem như mình tạm gọi là xong cái vòng 1. Vòng 1 các bạn có 9 cái bông hoa như thế này. Các bạn đếm là 1 nè, 2 nè, 3, 4, 5, 6, 7, 8 và 9. Rồi bây giờ mình lên vòng 2. Vòng 2 thì các bạn thấy ở nơi mà nó cắt ra như thế này 3 cái hoa thì các bạn tưởng tượng chúng ta sẽ đi vòng tròn lên nữa, một cái vòng như thế này nữa. Rồi bây giờ trước tiên thì các bạn đi một cụm 3 mũi kép đơn trước đi. Rồi bây giờ các bạn gỡ kim ra nè, mình đâm kim vào cái đỉnh này nè các bạn. Đó. Rồi lên một bính, các bạn đi tiếp một cụm nữa, xong các bạn kết cái hoa kế bên. Đây, các bạn kết vào cái hoa này nè, cái vòng tròn đó. Rồi lên một bính, tiếp tục các bạn sẽ đi thêm 3 cụm nữa và mình kết vòng ha. Rồi khi các bạn đi xong cái vòng tròn nhỏ đầu tiên của hàng thứ hai nè, để mình đánh dấu vào đây cho các bạn dễ nhìn ha. Tại vì nó giống nhau, nó khó nhận ra quá. Đây, bắt đầu ở đây là cái vòng 2 nè. Đó, các bạn đi cái vòng tròn nhỏ đầu tiên, sau đó các bạn đi thêm. Bây giờ mình đã có sẵn 2 cái hoa ở dưới này rồi, các bạn hình dung chúng ta đi tròn vòng như thế này nè. Thì bây giờ cái này là cái hoa thứ 3. Rồi các bạn đi thứ 4, thứ 5, thứ 6, thứ 7, thứ 8 thì các bạn kết vào đây nè. Mình chừa một đỉnh ở đây để mình đi cái phần dây ở trong này nè. Các bạn đi cái vòng tròn nhỏ tiếp theo mình kết vào đây. Đây, các bạn sẽ đi một cụm trước đi. Gỡ ra.
Rồi các bạn đi vòng tròn này là thứ tư nè, thứ năm, thứ sáu, thứ bảy, đến vòng tròn thứ 8 thì các bạn sẽ kết vào đây nè. Đây. Các bạn nối vào đây là 1. Rồi sau đó đi một cụm nữa các bạn sẽ kết vào đây. Đó. Rồi, còn cái đỉnh này thì các bạn chừa để mình đi cái phần dây bên trong nè. Đó, bây giờ mình đi cho hết cái vòng này nha các bạn. Rồi, mình đang đi cái vòng tròn lớn đầu tiên của hàng thứ hai. Thì các bạn đi lên 5 cái vòng tròn nhỏ rồi. Bây giờ các bạn sẽ đi một cụm 3 mũi kép đơn như thế này. Sau đó các bạn kết vào đây. Đây. Rồi các bạn sẽ đi một cụm. Gỡ ra. Các bạn kết vào đây nè. Rồi tiếp tục. Các bạn đi 2 cụm. 2 cụm nữa nha. Một cụm rồi lên một bính. Rồi mình cái đỉnh này là các bạn hình dung ra mình đi vào cái phần bên trong nè, là dành cho những cái sợi nè. Đó, bây giờ các bạn đi một cụm nữa nè. Là cụm này là cụm thứ tư. Gỡ kim ra. Các bạn kết vào cái vòng tròn. Các bạn đã lên 5 vòng đó. Mình chừa một đỉnh ở đây nè. 1 2 3, rồi 1 2 3 đây. Rồi các bạn đã tạo thành một cái vòng tròn lớn mới ha, ở trên cái hàng thứ hai. Rồi lên một bính này các bạn đi thêm một cụm nữa cho đủ 5 cụm và mình kết vòng. Xong rồi các bạn sẽ đi phần trong nè, đi 8 mũi đơn và 8 dây căng ra 8 bông, 8 cái vòng tròn. Rồi sau khi các bạn lên hàng thứ hai xong, đến cuối hàng mình lên hàng thứ ba cũng y như hàng thứ hai. Đây các bạn nhìn nè, đây là một hàng nè, 2 hàng nè và hàng thứ ba. Rồi phần túi này chúng ta đi chỉ 3 hàng thôi. Bây giờ các bạn sẽ đi một hàng mũi trượt trên miệng túi nữa là xong ha. Rồi chúng ta đi phần quai. Rồi bây giờ các bạn đi mũi trượt ở miệng túi như thế này. Đây mình để như vậy cho nó dễ ha. Đây các bạn sẽ đâm kim vào cái chân mũi đầu tiên mà hai cái vòng tròn mình ráp lại nè. Kéo chỉ lên. Các bạn lên một bính. Rồi bắt đầu mình trượt nè. Có bao nhiêu mũi thì mình trượt bấy nhiêu các bạn. Các bạn đừng siết quá ha, tại cái trên miệng túi này các bạn siết quá thì nó túm lại nó không đẹp. Thì các bạn đi thong thả thôi. Rồi, bây giờ các bạn đi tới cái đỉnh mà chia ra hai cụm đó các bạn. Bắt đầu các bạn sẽ kết qua bên cái vòng tròn mới bên đây. Đây. Ở đây cũng là bỏ một cụm này lên, bắt đầu từ đây nè các bạn. Rồi, ba cái vòng tròn nó nằm như thế này. Rồi các bạn lại tiếp tục ha.
các bạn trượt đến hai cái vòng tròn nó rời ra như thế này nè, thì các bạn sẽ kết từ ở cái đỉnh, các bạn chừa lại một cụm ở bên trong, chừa lại một cụm, các bạn kết lại như thế này nè. Đó. Rồi, các bạn thao tác đến cuối vòng luôn ha. Rồi bây giờ mình sẽ đi phần quay. Các bạn sẽ cắt 2 sợi như thế này, mỗi một sợi là 10 m ha. Bây giờ mình sẽ thao tác cái phần quay. Các bạn sử dụng kim móc 3.5. Rồi, trước tiên mình tạo vòng tròn mã thực nè. Các bạn chừa ra một đoạn đi để mình kết vào phần túi luôn ha. Đó. Rồi, lên một bính. Các bạn sẽ đâm kim qua cái vòng tròn mã thuật nè. Các bạn kéo qua. Rồi, trên kim có 2 sợi thì các bạn kéo hết qua. Xoay ngang lại. Các bạn sẽ đâm kim qua 2 sợi nè. Quấn chỉ kéo qua. Rồi, lúc này trên kim có 2 sợi, các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Sau đó xoay ngang lại. Các bạn thấy có 2 sợi nè, mình đâm kim qua 2 sợi luôn. Kéo qua. Trên kim có 2 sợi, các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Sau đó xoay ngang lại, đâm kim qua 2 sợi. Quấn chỉ kéo qua. Rồi, trên kim có 2 sợi, các bạn lại quấn chỉ kéo hết qua. Rồi xoay ngang lại nữa, các bạn đâm kim qua 2 sợi. Kéo chỉ qua 2 sợi đó. Rồi lúc này trên kim có 2 sợi thì các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Và tương tự như vậy thì các bạn sẽ đi đến hết cái phần chỉ là các bạn cắt 10 m đó. Mỗi một sợi là 10 m nha các bạn. Rồi các bạn đi hết 10 m thì mình sẽ được cái phần quai dài khoảng 55 cm nha các bạn. Bây giờ mình sẽ kết vào phần túi luôn. Rồi bây giờ các bạn kết như thế này. Tổng hết là cái vòng tròn này các bạn sẽ có 18 cái vòng tròn nhỏ này, thì mình gấp hai bên lại như thế này. Rồi các bạn sẽ bỏ một vòng tròn mình kết vào đây. Đây. Kết vào cái vị trí gần tiếp giáp với lại cái vòng tròn tiếp theo á các bạn. Rồi bên trái mình cũng làm y như vậy, bỏ một vòng tròn, các bạn kết vào đây nè. Rồi các bạn làm hai quai mình kết vào ha. Xong rồi các bạn ơi, mình vừa hướng dẫn xong phần móc chiếc túi có họa tiết là những cái vòng tròn giống như đồng tiền, rất là xinh xắn luôn á. Một lần nữa chị xin gửi lời cảm ơn đến bé Phượng My ha, nhờ em gợi ý mà chị đã thao tác ra một chiếc túi xinh đẹp như thế này. Cảm ơn em vì tất cả. Mình cũng xin cảm ơn các bạn, các anh chị đã có những comment tích cực để góp phần cho mình thêm nhiều động lực để mình tạo ra những cái sản phẩm đẹp. Cảm ơn tất cả các tình yêu. Các bạn hãy nhanh tay chọn màu chỉ mà mình yêu thích để thao tác một chiếc túi bổ sung vào bộ sưu tập túi của mình nhé. Mình chúc các bạn móc thành công. Cảm ơn các bạn đã xem video.